Jong, welcome to Me Living channel. Today I am going to make coconut jello Lao style. Nung nó của yo ua ít họ dessert cá gì yo. Họ dessert lon từ hai nâng lọ chua. Mua one jello xiao trâu cô mặc pháo. My ingredients are cho không cú xí yo mua li nó. One pack of telephone brand agar powder. Ý đây yo cho mong agar powder yo chú yo họ em mua lú telephone li nó nè. 1 3/4 cup sugar the nói yo ý khó thiếp bấy xuân lâu khó bạch thà. 1 teaspoon salt ý teaspoon giấy. 2 cups coconut milk all khó yo qua mặc pháo. 1 egg ý lú kê. And 6 cups water thiên the nói yo trâu khó day. With the ingredients listed here, I will be able to make 1 half foil tray. This is the half foil tray. Cho không của nhiều khó bia nó là lời chê thầu của ở tàu lu tay tới chi mây nó ít tay nữa. If you have a small family, you can just make the half tray. But if you have a large family or an event to cook for, you can double the recipe and you'll be able to make one big foil tray like this. Do hai tia có chế nâng chớ nó chế có ôm bảo li cụ hai nói ua lúc tay tới chi mê nó ít tay xứ. Thì chỉ có chế nâng chống là do có môn non mô hầu ấy có xã ôn đôn tàu nó chế. Có yêu chủ ua ôm bao đời của họ recipe nó chế. Có chỉ ôm bao chế có ua tàu lúc tay tới chi lo nó ít tay nữa. Chế con chùa say con đi bị cho tay tới chi lo cho coconut jello nó chế. Có mà li lưu lên tới lửa. So let's get started on how I mix the ingredients. Trên tờ nó bấy lò sấy của tỏ trong ly trà nữa. This is my part that I'm going to cook the coconut jello on the stove. Tờ nó của lúc lo câu nữa. Giờ là một mốt xôi giả tỏ cho hậu cho một ổ bể khó chú. So first I'm adding the sugar into the pot. Tờ nó chỉ của sú mua cho bể than chỗ trâu lúc lo câu ạ. There are 2 cups coconut milk. I'm going to add 1 cup into the pot and then reserve 1 cup for later. Cho cô mặc pháo chỉ hiệu all corner của yêu su mua ít con chỗ trâu hello câu chỉ chơi ít khó ít chỉ Malaysia. So 2 cups coconut milk. Okay. Hiện tại nó cho cô mặc pháo chỉ mấy ít con chỗ trâu hello câu ổn tê. And then adding the salt, then here John J. Next I'm adding 6 cups water. Trên tờ nó dọn dĩ trâu khó đi trâu lúc là câu nè. 1 ít khó. 2 all khó. 3 bay khó. 4 lâu khó. 5 G car, 6 đầu color. Going to mix this together first. Một cho nó tỏ ôn cây và họ ôn tay cho. Next, I'm going to add the agar powder. Chị khỏi dùng gì cho lúc là câu giờ mua bó mỏng agar nào chứ là một tệ cho lúc là câu nè. Mix it together. Một đo trong đó. Một chẳng mỏng cho lộ nó đo trong lúc là câu á. We are going to take this to the stove to cook. Vậy cho không có lúc là câu này vô cho một quả tỉ lúc là câu cho một khâu nè. But for now I'm going to set it aside. Vậy ta chỉ nó mua chế mi bia mà một quả của yo kia bấy tỏ lúc cây á.
Okay, so next is the egg. Okay, look, I am cracking the egg. Một lúc đây trong lúc khó là một tỏ on đây, mix the egg first. Okay. Một lúc đây đỏ trong nó on đây. And then the second coconut milk, second cup of coconut milk, we are going to add into the egg. Cái khó của mặc phao thì o này, yo cho là một sờ lúc cây nào nè. This dessert in the Lao language is called vun. Cái khó dessert cái gì đó hay nâng lò chua nó cái là hồ vun nè. So after I make it, I'm going to have two layers. The first top layer is going to be white color. The bottom layer is going to be translucent or clear color. Cái khó Jello nó nè, thọ qua tàu tía là cái do mua ót xăng nè. Xăng xa sầu to cái do xịt đâu đó. Vì linh đã biết theo lúc lúc cây thì giờ có mặc phao nó. Xăng hậu cá cái do clear là bùa chỉ mua xỉ nè. So, second cup of coconut milk. Okay. Add onto the egg. Cái khó mà khó thì on again muốn cho lúc ấy. This is to be used very last in the cooking process. Cho cô mắc khó thì lúc ấy nó để giờ mốc ở tí tía xí cho cân cầu thành cân cầu ấy thầu. Cho anh Jello yếu rồi rồng nè. And mix it very well together. I'm going to set this aside and then cook the ingredients in the pot first. Giờ ta chỉ nó khó của mặc phao thì o thì lúc ấy tỏ tàu lên nó mới chia cháu chỉ tỏ cân gạo vậy. Giờ cho không nhớ hậu lúc là có nó một hậu ổn tây nè. So let's go to the stove. Để bé một ô tô bé lúc là có ấy nên mà chuột của xây hộp của đi chảo. So I have the pot on the stove now. Ta chỉ nó lúc là có cái nồi chút. First you want to start with high heat. Vậy thảo có nhiều copy nó có chủ trò nó tàu có lo nữa. As it starts to boil, you're going to reduce the heat to medium or lower. Ý mình chỉ thảo lúc là có bao lợi vậy cái tàu trò nó tàu có dầu rồi nè. Do not go anywhere while cooking this Jello because you do not want the pot to be overflow or burned. Lúc khi họ có ua cho qua mặt phao Jello nó kề có chỉ không một cái tư nó cái chủ nó tư đó nó đo trả kề một thứ lúc là có thia trả cũng thia là cái chỉ dầu nè. So just continue to stir constantly. Just continue to stir the pot. Đó tôi hiểu lúc là câu này, tôi hiểu luôn bao à. It's almost boiled. The salt, sugar have all been melted. Chẳng chế thì cho bé tha tôi ra ta lên là tôi hiểu luôn bao à. And then when it's boiling, I'm going to reduce the heat to low. Ý mình biết thảo lúc là có bao là chè của gió mà phải tẩy trọt ở dầu nè. If you see bubbles in the pot, just skim the bubble out of the pot. Như thế có bỏ bùa lên tan từ lúc là câu nát chè mới trái đĩa trong này nó cho là một lít chọn bùa bột trên xí nè. Just skim off the bubble. The pot is now boiling. I'm reducing the heat to lower. Tại vì nó có lúc là câu từ mầm bầu nữa chè cũng mất là từ to cái dao đó. Let me adjust. Okay, the pot is boiling, reducing the heat. And this is the 1 cup coconut milk and the egg mixture. Chị nhớ hồi lúc khó nè, giờ lúc cây thế cho cô mặc phao nữa. I'm going to slowly pour mà màn chúa rú. With one hand, the other hand stir the pot. Cái chúng mà ít sát tiền chúa cho cô thế lúc cây nào cho lúc lâu cấu. Thì ít sát tiền mà mặc đo đi nó nè. Okay. This is going to form the top layer, the white color top layer of the Jello.
cho cũng chẳng tin chúa nó giờ lúc đây thì cho con mắc thâu cho nó giờ là một quả xanh sầu tỏi với trắng nữa nè các cá trò với trắng nữa nè. Now I'm going to turn on the heat a little bit. You want to wait until the pot starts to boil so that you know the egg, the coconut milk that you just pour in, it's fully cooked. Tại sao này to cái lúc nó câu nó cho cám bao kia xứ chỉ đo là nè, you don't need to stir anymore. Chỉ thoát đòn gì là to còn bao kia chỉ có thiết bao thì cho cô mặc thâu thia lúc đây có nhiều con chúa trong đó nửa xía nè chỉ rong đó. So right now we're just waiting for the pot to boil. The pot is boiling, so it's good. Lúc là có bầm bầu rồi nè, chỉ muốn lỡ từ tua chỉ chạy lúc là có nữa. Okay. So let me zoom the camera closer. Thực ra lúc cũng thay có dây gió. Let's pour the cooked coconut jello into the foil tray. Then the nó chỉ cho jello share lại giống như cho lúc tàn tới chi nữa nè. After I pour it into the tray, refrigerate it right away. Tỏ cái anh chúa cho jello nó trong lúc tray ta là chị vô chủ cho một số hộp túi gì nè. This dessert tastes best if it's chill and cold. Cho dessert nào mà vô chủ yếu nó chỉ chìa sữa, nó chỉ chìa sữa chị. How I normally do, I cook it overnight and let it chill in the refrigerator overnight, and then the next day I can slice it. Khó cũng nhẹ ua cho jello non nó chị, rồi để tay kỳ của Yoshi nó chị, mà nó trồng đu của tự ua một tầng chia hậu tối nhìn lợi, chị tay kỳ chị cứ khó chị chia là thế liệt cá nữa. Please note that because the coconut jello is very hot, I like to let it chill in a double tray. So here you could see I have two trays together so that it will hold the jello better. Đó nó chỉ cho các khí trong gì hết tiệt cho jello nó cú cơ nữa. Chị có nhiều chủ mua ở lúc tại đó chỉ là xí trong lý nó, có mà linh chúa có cho jello cho hậu cho một tầng chia hậu tối nhìn thế lý rong thế lý khó chỉ cú qua nữa. Here it is, my coconut jello that I chill in the refrigerator overnight. The non này của cho jello nữa, em mò của mua tầng chia hậu tối nhìn ít mò chỉ khó đi là đó. It's very firm, khó thế chỉ chia đi là chị mua lại yếu non nữa. So it's very firm and cold, and I'm going to cut it and serve. So this is how I like to cut the jello. I take a knife and then going to cut the border all the way around. Mấy trái tiền này chỉ mà chú thống là lung tung nào này, thống là lung tung để cho jello nó. Okay. And then I use a crinkle knife. Cho nên nó cũng muốn trái tỉa hoặc cầu này cho lọt lại á. You can cut big or small, that's personal preference. You cut however you would like. It's up to you. Đó nói cho jello nó chê có lòng một lại cho con nhiệt lại lo là nhắn tự có nhiệt lại mê là nhắn tự có xíu nè. Còn đây là bé lại liệt khỏi bé nhẹ sữa. Oops, I make a mess here. See, there are two layers. Trên đó nó một thân là thân sầu tọt đó, thân học cá chạy nửa clear nè. There are two layers. The top is white and the bottom layer is translucent or clear. Nói chung là nó. Okay, so let's cut it. I like to use a crinkle knife to cut my coconut jello because that adds presentation to the dessert. Cú nhà xí ta tỉa ô câu nó cho là một lại cho jello nó ấy còn những thế lý rong câu thia châu su thia những gì cá nè. Okay. So I usually like to cut it diamond, but again, cutting the jello is personal preference. You can cut however you like. Đó nó chơi có lại đi khó có nhà xứ có nhà đi chạy có lại lên tới xứ nè.
On this platter, I have the coconut jello all cut, ready to be served as our dessert for today. Nhớ hồi lúc hà nó của tư lại cho jello có mặc phao tía tí xì lờ nè, chỉ nó bây giờ nó cho nó or dessert. Thank you so much for watching me living channel today and please subscribe. We'll see you next time. Xin chỉ đùa.